Hello, xin chào các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn ha. Hôm nay Phương sẽ làm một clip về cái mảng chủ đề là công nghệ về đời sống. Thì vì sao mà hôm nay có nhã hứng làm một cái clip về công nghệ? Phải nói là Phương rất là lười làm về những cái nội dung về clip công nghệ các bạn. Công nghệ điện thoại và công nghệ đời sống, mặc dù hai cái đó là cái thế mạnh của Phương nhưng mà Phương khá lười. Thì đơn giản như các bạn biết á, là khi mà làm những cái clip đó Phương phải edit cái clip nó dày công lắm. Nó nặng nề hơn là làm những cái clip về căn bản sống. Tại vì làm cái clip mà nói về công nghệ á, về điện thoại hay về đời sống, nếu mà không làm những cái ví dụ hay là làm những cái mà hình tượng hay là quay clip trực tiếp trên điện thoại á, ghi lại toàn bộ những cái thao tác trên điện thoại cho các bạn xem á, thì các bạn sẽ khó hình dung lắm. Bởi vậy nó làm cho Phương hơi lười về hai cái mảng này. Tuy nhiên hôm nay Phương sẽ làm một cái clip nói về công nghệ về đời sống, và nội dung của cái clip ngày hôm nay đó chính là Phương nói về cái app Translate. Đó là tiếng Anh, và tiếng Việt có nghĩa là cái app dịch của Google. Đây là một cái app rất là tuyệt vời từ phía công ty Google. Cái app này nó rất là hay. Cái thứ nhất á, cái nhiệm vụ của nó là nó dịch từ tiếng Anh sang tiếng Việt cho mình. Không phải là tiếng Anh nói riêng mà tất cả các ngôn ngữ trên thế giới ra tiếng Việt cho mình. Và nó có cái chức năng là các bạn có thể ghi âm bằng tiếng Việt, nhưng mà lúc mà nó dịch ra cho bạn nó sẽ dịch ra cái ngôn ngữ mà bạn muốn ha. Đó là cái chức năng cuộc trò chuyện. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là bạn có thể, khi mà bạn mở cái app đó lên, bạn có thể chọn camera và bạn đưa camera vô cái hình trang sách đó, hay là một cái banner, cái quảng cáo gì đó, thì tự động nó sẽ dịch những cái chữ tiếng Anh đó hay là những cái ngôn ngữ của cái nước nào đó, nó sẽ dịch ra tiếng Việt cho bạn trên màn hình cho bạn xem. Ví dụ như nó không dịch được chính xác, nhưng mà ít ra các bạn sẽ hiểu được những cái ý chính của trong cái bản quảng cáo đó ha. Thì đó là một cái vòng sơ mà Phương muốn giới thiệu các bạn, đó chính là cái app Translate, còn gọi là dịch. Thì vì sao Phương muốn nói tới cái app này? Thực chất các bạn mà rành về một chút xíu công nghệ thì chắc các bạn không lạ lẫm với cái app này đâu, với cái ứng dụng mà dịch của Google đâu. Tuy nhiên có một cái vấn đề rất là nan giải mà Phương muốn nói tới trong ngày hôm nay. Như các bạn biết là theo dõi kênh Phương á, thì Phương có rất là mê xe. Phương có làm hẳn một cái danh sách là Góc Mê Xe, chuyên đi review xe, trải nghiệm cảm giác lái xe, nói này nói nọ về tất cả về xe. Và như các bạn biết là hồi đó Phương đọc sai một cái tên của một cái hãng xe. Đó chính là cái hãng xe Peugeot. Cái hãng xe này đến từ Pháp và cái biểu tượng của nó là con sư tử các bạn. Đó, Phương có để trên màn hình kế bên đây. Thì cái chữ này nè các bạn, cái chữ này nếu mà đọc chính xác sẽ đọc là Peugeot ha. Phương không đọc chính xác 100%, nhưng mà cái phát âm và cái tiếng mà để đọc Phương đang vừa mới nói ra thì nó cũng đã gần như là 90% rồi. Và các bạn biết là vì sao mà Phương biết được cái tên gọi chính xác của cái chữ này gọi là Peugeot. Như các bạn không biết đi, các bạn nhìn cái chữ này nè. Như hồi đó Phương không biết á, Phương nhìn cái chữ này Phương đọc là Peugeot. Thì trong một cái dịp nào đó Phương xem một cái vài clip của các bạn làm kênh review xe ở trên YouTube á, thì các bạn đó đọc là Peugeot. Phương mới thấy lạ, cái chữ này sao đọc là Peugeot được ta? Thế là Phương phải cất công, Phương lấy cái chữ đó Phương vô Google để Phương coi chính xác đọc ra là cái gì. Và Phương coi những cái clip mà các bạn nói làm về cái chủ đề đọc đúng tên của cái hãng xe, thì đúng là đọc là chữ Peugeot các bạn. Thì có thể nói cái chữ này nó là tiếng Pháp, nhưng mà cái kiểu đọc của nó thì nó ra cái kiểu phát âm tiếng đọc nó ra là như vậy. Thế là từ đó Phương đã sửa thành công. Lúc mới đầu chưa biết thì Phương đọc là Peugeot. Sau khi mà Phương xem những cái clip kênh review đó thì Phương đã sửa cách gọi lại cho đúng là Peugeot. Thì qua cái câu chuyện đó Phương muốn nói các bạn là cái sức mạnh của cái sự chia sẻ. Và
khi mà người ta đã chia sẻ thì chắc chắn là người ta sẽ tìm những cái thông tin nó chính xác nhất để người ta chia sẻ đến cho các người, cho các bạn, cho người xem, hay cho các khách hàng, hay cho người tiêu dùng. Đó là cái kiên quyết đầu tiên của những cái clip mà giới thiệu và hướng dẫn ha các bạn. Thì trong 1-2 tuần vừa rồi á, Phương có xem một số cái clip của các bạn YouTuber làm vlog. Thì có rất là nhiều các vlog đến từ phía Bắc, đến từ các anh em người phía Bắc. Thì trong cái danh sách đó có một bé ở Nghệ An. Cái lượng sub của cái kênh YouTube đó nó đạt ở ngưỡng gần 8.000 lượt sub rồi các bạn. Tuy nhiên cái kênh đó được 8.000 lượt sub, và cái nội dung chính của cái kênh đó là hướng dẫn cho các bạn làm YouTube, hướng dẫn cho các bạn làm quen các ứng dụng chỉnh sửa, cắt ghép video ở trên điện thoại, hướng dẫn các bạn làm quen với một vài cái phần mềm công dụng của những cái phần mềm ứng dụng trong máy vi tính hay là trên điện thoại đó. Nói chung nôm na cái mục đích của cái nội dung chính của cái kênh của cái bạn gái đó, đến từ phía Bắc á, đặc biệt là Nghệ An á, thì bạn hướng dẫn các người ta làm YouTuber. Thì đa số thì như các bạn biết, đã hướng dẫn người ta làm YouTuber thì chắc hẳn là nó thiên hẳn về công nghệ rất là nhiều. Các bạn phải biết sử dụng thao tác trên điện thoại, thao tác trên máy vi tính, và các bạn phải biết những cái ứng dụng đó làm cái gì đó. Thì Phương vào kênh của bạn đó, Phương xem một cái clip của bạn đó, và cái vấn đề nan giải nhất từ cái clip đó là như vậy nè các bạn. Cái chữ Gmail á, bạn ấy đọc là Gmail. Nghe Phương thấy khá là nhức nhối, nó chung khá là không vui luôn các bạn. Phương xin đến chấm với các bạn là Phương cũng không giỏi tiếng Anh. Tuy nhiên có những cái cơ bản, những cái tên gọi cơ bản thường ngày trong cuộc sống thì mình phải biết và mình phải nói cho đúng. Đó là cái kiên quyết. Tại vì nó là cơ bản mà các bạn, nó là cơ bản, mình Phương không có nói chuyên sâu. Ai cũng ban đầu cũng có thể đọc sai. Tuy nhiên có những cái nó quá cơ bản, bạn không được phép sai đó. Và xuyên suốt cái clip đó, cái em gái đó luôn sử dụng cái từ là Gmail. Mà phát âm đúng và gọi đúng chính là Gmail. Mình không cần nhấn nhá chữ gì, nhưng mà ít ra các bạn phải đọc đúng được cái trọng tâm của cái âm đó. Và mình vô cái phần comment, xuyên suốt từ trên từ mình đến phía cuối comment toàn là cảm ơn cái nội dung của các bạn đó làm. Phương ok, nhưng mà qua cái việc đó các bạn thấy là sao? Những cái người xem của cái clip của cái em gái đó, họ không biết được rằng cái chữ Gmail và cái chữ Gmail của cái em gái đó phát âm ra là sai. Và nếu mà như vậy á, thì một cái lượng viewer, một cái lượng khán giả xem cái clip đó đều nghĩ ủa vậy là từ nào giờ tao đọc chữ Gmail là sai hả mày? Vậy là cái chữ đó đọc là Gmail mày ơi. Rất là căng não luôn á các bạn. Tại vì khi mà các bạn chia sẻ, các bạn hướng dẫn, và các bạn đọc những cái từ phát âm đó mà các bạn không kiểm duyệt, không kiểm tra lại trước, các bạn đưa lên, thì một cái lượng lớn của các bạn mà khán giả YouTube họ xem và họ bắt đầu họ nói theo luôn. Có nghĩa là từ những người mà biết cái đó Gmail, nghe bạn nói Gmail, cái họ nghĩ ủa vậy cái đó đọc Gmail hả chứ không phải Gmail hả? Họ sửa. Và những người mà họ ban đầu họ không biết, họ nghe cái bạn đó nói Gmail, cái bạn nói cái chữ, thế là bạn cũng nói theo luôn Gmail. Và khi mà ai nói Gmail nói đúng thì những cái người nghe đó họ nói là những cái người nói đúng là nói sai. Và sau cái clip của cái em gái ở Nghệ An đó thì 1-2 hôm sau Phương có nhận được một cú điện thoại. Thì cái cú điện thoại này là cái khán giả của kênh của Phương, là người xem kênh Phương. Kênh của Phương trong cái mục mà công nghệ về đời sống Phương có làm một cái clip email là gì. Và em gái đó gọi cho Phương để hỏi một vài cái
chức năng công dụng ở trong một cái điện thoại iPhone. Thì các bạn biết chuyện như thế nào không? Em gái đó nói cái app cái này nè các bạn. Đây. Em gái đó nói cái ứng dụng mail này, em gái đó đọc là ứng dụng Mai. Em thấy cái ứng dụng tên Mai đó anh, cái ứng dụng tên Mai của nó, cái mục đích nội dung của cái mục đích của nó là làm gì trong điện thoại vậy anh có thể hướng dẫn chỉ em được không? Cái ứng dụng tên Mai anh, ứng dụng tên Mai. Và trong xuyên suốt cái cuộc nói chuyện đó, Phương phải 2-3 lần nhắc nhở em đó là Phương đọc cái ứng dụng đó là mail. Và cái Gmail, em có cái Gmail chứ không phải là ứng dụng này tên Mai và cái kia em, cái email của em đọc là Gmail. Và qua hai cái câu chuyện đó Phương khớp lại với nhau, Phương mới thấy là Phương rất là khủng hoảng cho các bạn mà làm những cái nội dung mà hướng dẫn mà tuy nhiên các bạn không kiểm tra, không xem lại những cái phát âm của mình về tiếng Anh. Nó tạo ra một cái hệ lụy rất là căng thẳng trong xã hội luôn đó các bạn. Tại vì ngay từ đầu nếu mà các bạn không biết, các bạn xem của một người hướng dẫn nó nói cái chữ đó đúng thì các bạn sẽ nghe và các bạn sẽ nói đúng luôn. Tuy nhiên nếu mà lần đầu tiên mà các bạn nghe một cái clip hay là một ai đó nói phát âm sai về cái từ đó là các bạn sẽ bị liễu lưỡi và các bạn nói sai theo xuyên suốt cái cuộc đời của các bạn luôn. Các bạn khó mà sửa lại được lắm. Và cái từ kế tiếp Phương muốn nói chính là cái từ video. Đa số các bạn ở ngoài thay vì cái chữ video clip, các bạn hay nói là video clip. Và cái từ này nó rất là, phải nói là ai cũng nói cái kiểu nói như vậy xuyên suốt tất cả những cái kênh mà đa số các bạn ở trong Nam thì các bạn không dùng cái từ, không gọi là video, mà xuyên suốt từ những các bạn ở miền Trung, miền Bắc hay những cái kênh vlog, các bạn thường hay sử dụng nói cái kiểu của cái từ đó là video hay gì mà các bạn nên nói là video. Và ngay cả những cái như các bạn biết là vừa rồi cái vụ mà cái vụ báo điện tử VOV đó các bạn, với cái có gây cái vụ báo điện tử VOV vừa rồi nó bị sập á, với lại nó về cái vụ mà báo VOV đăng những cái bài báo mà nó sai sự thật, nó không đúng đối với cô Nguyễn Phương Hằng á, thì trên TV có làm một cái clip phỏng vấn một cái ông nào đó của làm trong cái VOV đó, và phỏng vấn trong quá trình phỏng vấn thì ông ta có phát âm một cái chữ Google, ông ta nói là Google. Đó các bạn thấy không, cái vấn đề ngay cả một người có giữ một cái chức vị cao trong một cái ngành mà phải nói là nó thiên về mảng công nghệ rất là nhiều, báo VOV điện tử mà các bạn, trong ngành truyền thông, trong ngành media, thì những cái phát ngôn đó, những cái ngôn từ mà các bạn phải nói nó phải chuẩn âm. Ở đây Phương không có nói tới cái như cái hồi nãy, trở lại ban đầu hồi nãy Phương nói, không nói tới đề cập các bạn phải giỏi tiếng Anh cực kỳ hay là sao đó, nhưng mà có những cái từ nó rất là thông dụng trong đời sống, các bạn phải chuẩn mực, chuẩn âm đối với những cái từ đó. Nghĩ làm sao mà lên phương tiện truyền thông đại chúng lại phát biểu là Google mà đọc được Google. Có biết bao nhiêu người xem được cái hình ảnh, cái giọng nói đó ở trên TV, và người ta sẽ lại bắt chước theo và người ta sẽ nói theo cái kiểu sai. Cũng giống như hồi nãy giờ Phương nói là những cái kênh vlog, những các em, các anh chị, các bạn gái, các bạn nam, già trẻ lớn bé gì cũng được, khi mà các bạn đã chọn cái chủ đề là hướng dẫn người ta trong một cái lĩnh vực đó và nó thiên về những cái ngôn từ, những cái từ ngữ đó, thì các bạn phải chủ động xem xét lại, chọn những cái phát âm và cái cách nói cho nó đúng. Đúng ở đây là đúng từ rồi các bạn. Gmail mà nghĩ sao các bạn cứ nói Gmail. Chính vì những cái kiểu động như vậy nó tạo cho những cái người xem, tại vì người xem á, người ta cần cái thông tin đó là người ta sẽ search ra, và nó rất nhiều kênh đó. Và cái kênh mà người ta bấm vô cái clip đầu tiên á, mà người ta bấm vô đầu tiên để xem á, mà cái người đó mà phát âm cái chữ đó, nếu mà đúng là họ sẽ nhớ đúng miết là sẽ đúng luôn. Nhưng mà nếu họ vô tình họ bấm vô một cái clip mà cái người đó phát âm sai về một cái chữ nào đó thì nó sẽ đập vô đầu của người xem và người xem nhớ luôn. Điển hình như là hồi nãy Phương nói cái em gái đó, Gmail.
Bởi vậy làm cho cái khán giả xem clip á, khán giả xem clip rồi cứ quen cũng cái từ mai luôn. Rồi đến khi mà khán giả có, chắc Phương nghĩ chắc chắn một điều là cái người mà cái khán giả mà gọi điện thoại cho Phương để hỏi về cái nội dung của cái ứng dụng mail đó, chắc chắn là xem clip của cái em gái đó luôn. Bởi vậy rất mong các bạn hãy xem xét lại, chỉnh sửa lại, cập nhật lại cho nó phù hợp và cho nó đúng. Cái thứ nhất, nó không phải đúng để giúp ích cho các bạn đâu, mà nó giúp ích cho những cái khán giả xem clip, xem sự chia sẻ và sự truyền đạt của các bạn. Rất là quan trọng các bạn ạ. Rất là quan trọng. Và thêm một điều nữa, khán giả cũng vậy. Khán giả thì mình nói đồng đều đi ha, có người giỏi và có người không giỏi, có người biết và thậm chí là người không biết. Tuy nhiên nếu mà các bạn có được cơ hội, ví dụ như các bạn xem clip của cái em gái đó nói cái chữ Gmail thành chữ Gmail á, nhưng mà nếu mà các bạn có cơ hội xem một cái clip của một ai đó nói cái chữ chính xác là Gmail, thì khi mà các bạn thấy có hai sự nó phát âm nói hai đọc hai cái từ đó khác nhau, thì các bạn phải đi kiểm chứng giùm Phương. Và khi mà các bạn đi kiểm chứng thì các bạn kiểm chứng vô đâu? Và đây Phương xin ví dụ. Phương sẽ quay lại màn hình ha các bạn. Và hiện tại bây giờ trên điện thoại các bạn, nói chung là nó có một cái app rất là tuyệt vời. Phương không biết là các bạn có biết hay không, nhưng hôm nay Phương sẽ giới thiệu các bạn cái app đó. Các bạn vào App Store. Phương có quay trên màn hình ha, Phương sẽ đưa lên. Rồi, các bạn vào mục tìm kiếm, các bạn đánh chữ dịch cho Phương. Đây. Và cái Phương muốn các bạn biết đến đó chính là cái app Google Dịch ha. Còn nếu mà các bạn để tiếng Anh thì ở đây nó sẽ hiện ra chữ là Translate đó. Và Phương đã cài rồi, Phương đã cài cái app này vào bên trong điện thoại của Phương rồi, nên nó sẽ có là cái chữ là cập nhật ở đây. Còn nếu mà các bạn chưa cài thì nó sẽ có chữ nhận ở đây, hoặc là có chữ get ha. Bây giờ Phương cập nhật lên. Đây là một cái app nó rất là thông dụng. Nó có thể dịch mọi thứ tiếng ra tiếng Việt và ngược lại từ tiếng Việt ra mọi thứ tiếng cho các bạn. Và nó có luôn cái giọng đọc ha. Và nó có chức năng dịch bằng khi mà các bạn chụp hình. Và nó có chức năng dịch bằng cái cuộc đối thoại ha. Rồi, nó cập nhật xong rồi ha. Bây giờ Phương thoát ra. Đây để Phương coi. Đây, Phương cài ở trên màn hình ha các bạn. Dịch. Rồi bây giờ Phương nhấp vào. Rồi, ở trên điện thoại của Phương thì Phương đã chỉnh mặc định là từ Anh sang Việt hoặc là Việt sang Anh. Đây là cái thông dụng nhất của cá nhân hoặc là của xã hội luôn. Tại vì hai ngôn ngữ đây là thông dụng nhất các bạn. Còn các bạn muốn tìm hiểu Việt sang Nhật hay là Việt sang Hàn hay là Việt sang Trung hay Việt sang Đức thì những cái từ đó các bạn có thể thêm vô ha. Các bạn có thể đổi với nhau. Nhưng ở đây thì Phương ví dụ cho cơ bản các bạn là Anh với Việt đi. Bây giờ Phương sẽ đánh chữ mail nè. Đó, như các bạn thấy ha, đánh mail thì nó sẽ hiện, nó tự động nó dịch ra. Bây giờ Phương bấm đi nè. Bây giờ Phương sẽ bấm vào Phương nghe nè. Mail. Đó, các bạn nhấp vào hình cái loa thì nó sẽ tự phát âm ra. Mail. Nó sẽ tự đọc cái từ đó cho các bạn nghe. Mail nha các bạn, chứ không phải là mai nữa nha. Những bạn viewer của kênh của Phương xem với cái danh sách công nghệ về đời sống thì các bạn cố gắng hòa nhịp cho nó. Tại vì khi mà các bạn đã biết một chút công nghệ rồi thì nó sẽ phục vụ đời sống cho các bạn và công việc của các bạn rất là nhanh. Tuy nhiên khi mà trong cái quá trình giao tiếp để bạn truyền đạt hay là bạn nhận sự truyền đạt của người ta mà bạn đọc cái tên của cái công cụ đó hay cái tên của cái ứng dụng đó mà nó sai á, thực sự là nó tạo cho cái cảm giác không tốt cho cái người ở đối diện ha. Các bạn lưu ý, đặc biệt là các bạn cần những cái mục này các bạn lưu ý đó các bạn. Khi Phương đánh một chữ tiếng Anh vào thì nó sẽ dịch ra tiếng Việt và nó sẽ có cái mục là đọc luôn cái chữ đó cho các bạn nghe ha, rất là tiện. Để Phương coi cái đánh cái chữ video.
Đó, Phương đánh cái chữ video ha, các bạn thấy ha. Đó, nó sẽ dịch ra. Nó sẽ dịch rồi, có bạn dịch ra ở dưới ha. Bây giờ Phương nghe nè, nghe người ta phát âm về cái chữ video nè. Video. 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 Không các bạn, video chứ không ai mà đọc là video nha các bạn. Thật sự đây là cái từ mà nó đã ngấm và ăn sâu vào rất là đậm đối với những anh em, cô chú, dì, bác, bác em nhỏ ở ngoài Bắc. Ăn sâu vào trong tiềm thức rất là nặng luôn á. Mà các bạn nghe nè, các bạn nghe phát âm chuẩn của cái từ đó nè. Video. Video. Video chứ không phải là video. Phương đánh thử chữ, xem chữ clip nữa nè. Các bạn nghe lại ha. Video clip. Video clip. Video clip ha. Và khi mà các bạn đánh tiếng Anh thì nó sẽ dịch ra tiếng Việt ở dưới cho mình, và ngược lại các bạn cần dịch những cái gì đó. Rất là hay, cái app này rất là hay, tiện lợi. Nói chung nôm na là nó như cái app từ điển vậy đó các bạn. Nhưng mà ở đây nó còn nhiều chức năng. Ở đây là Phương nói là nó dịch ra theo cái kiểu cuộc trò chuyện. Rồi cái thứ hai nữa là kiểu máy ảnh thì như hồi nãy Phương nói rồi á, các bạn chỉ cần chụp đưa lên là nó sẽ dịch ra. Để còn cái chữ gì mà các bạn hay nói sai nữa ta? Google. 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 Thấy không? Chứ không phải Google nha các bạn. Chứ không phải đưa cho ông sếp nào đọc Google thiệt không ra đâu. Rồi cái gì nữa không ta? Cái gì mà hay mắc lỗi thường nhật nhất là ta? Made in Vietnam. Made in Vietnam. Cái câu này chắc các bạn hiểu ha. Câu này đã được một người đọc sai rất là nổi tiếng. Một người nổi tiếng đọc sai. Và bây giờ các bạn nghe. Made in Vietnam. Made in Vietnam. Chứ không phải made in nha các bạn. Rất là đơn giản luôn các bạn, mà Phương nghĩ là do các bạn không biết tới cái app này thôi. Thì trước cái app này cũng như từ điển vậy đó, nhưng mà nó rất là tiện lợi vì cách sử dụng của nó cũng đơn giản. Rồi bây giờ Phương bấm vào cái chức năng cuộc trò chuyện này ha các bạn. Cuộc trò chuyện thì nó có hai mục, English và tiếng Việt ha. English và tiếng Việt. Nhấp vào English á, nhấp vào chữ English này á, thì người ta sẽ nói tiếng Anh vào, nó nghe nó sẽ dịch ra tiếng Việt. Còn các bạn tiếng Việt á, các bạn nhấp vào thì các bạn nói tiếng Việt xong nó dịch ra tiếng Anh ngược lại và nó sẽ đọc luôn ha. Bây giờ Phương thử ha. How are you? Bạn khỏe không? I'm fine. Tôi ổn. Không các bạn, Phương nói tiếng Anh nó sẽ dịch. Ví dụ như các bạn giao tiếp với một người nước ngoài thì các bạn chọn cái mục này, người ta sẽ nói tiếng của họ vào, tiếng Anh của họ thì họ sẽ dịch ra tiếng Việt. Rồi bây giờ mình nói tiếng Việt nè, mình sẽ bấm nói tiếng Việt. Tôi muốn đi chơi. I want go to play. Đó, hay không? Rất là thông dụng không? Bây giờ mình Phương nghĩ bây giờ chắc các bạn mới biết á ha. Thì trong cái quá trình mà các bạn chat hay là ở trên Facebook, ai mà nói tiếng Anh nhiều khi các bạn không biết thì các bạn cứ đánh cái câu tiếng Anh của họ vào đây dịch ra. Rồi bây giờ các bạn muốn trả lời câu tiếng Anh đó thì các bạn chọn cái này. Rồi các bạn thấy nó đánh ra thì mình đánh lên vây để mình trả lời ha. Rất là đơn giản. Đây là một cái app nó rất là thông dụng. Ví dụ như các bạn đi du lịch, các bạn cần, ví dụ như các bạn cần đi du lịch đúng không,
mà các bạn đi qua nước người ta, các bạn muốn hỏi cái siêu thị nằm ở đâu vậy, thì giờ mình sẽ nói tiếng Việt, nó sẽ dịch ra tiếng Anh cho cái người đối phương người ta hiểu. Giờ Phương sẽ nói: cho tôi hỏi siêu thị nằm ở đâu. May I ask where the supermarket is located? Dạ. Ít ra không biết không cái câu cú nó dịch không biết là chuẩn xác của ngữ pháp hay không ha, nhưng mà ít ra thì cái người mà đối phương người ta sẽ đọc vô đây, người ta sẽ biết được cái ý của Phương muốn nói cái gì và người ta sẽ chỉ mình. Và người ta chỉ mình thì bạn bấm ở đây, người ta nói, nó ghi âm xong nó nhả ra là tiếng Việt cho bạn, thế là bạn tìm được siêu thị. Rất là đơn giản ha. Rồi để Phương coi có một cái ví dụ nào mà bằng dịch bằng máy ảnh không ha. Đây có cái hộp đồ chơi nè, hộp đồ chơi này nó ghi bằng tiếng Anh không các bạn. Bây giờ Phương sẽ dùng cái chức năng là máy ảnh ha, cho các bạn dễ hình dung. Phương để ở đây cho các bạn coi luôn, để máy ảnh. Các bạn thấy nó dịch không? Khi một nhà cổ sinh vật xấu xa giải phóng sự mạnh mẽ của mình, đó nó dịch đó các bạn ha. Quá là dễ dàng luôn, các bạn chắc nhìn thấy ha. Đó. Rồi bằng Phương bấm thoát ra. Các bạn biết là Phương thường dùng cái chức năng máy ảnh này Phương dịch cái gì không các bạn? Công dụng của những cái lọ thuốc ở nước ngoài gửi về. Có một cái số thuốc ở nước ngoài gửi về, cái công dụng của nó in bằng tiếng Anh không mà đọc không hiểu, thì dùng cái chức năng này đưa lên khen lên, nó dịch ra. Ít ra nó dịch là khi nào bị cái này thì sẽ dùng cái thuốc này, cái kem thuốc này. Quá là tuyệt vời luôn các bạn. Đó. Và cái app này Phương muốn nói cho các bạn biết là nó hoàn toàn tiếng Việt ha, trong cài đặt nó cũng có tiếng Việt nè. Đó. Rất là dễ dàng. Và các bạn có thể thay đổi ngôn ngữ nè. Các bạn muốn thứ tiếng gì các bạn nhấp vào ha, từ Anh sang cái gì đó. Đó. Trời ơi, nó quá dễ dàng, một cái app nó quá dễ, đơn giản và hay ho như vậy luôn á, mà các anh chị vlog hay các anh chị youtuber lại không chịu tìm hiểu giùm Phương. Thực sự là nói hôm nay làm cái clip này á, mục đích chính là giới thiệu cái app Google Dịch này đến cho các bạn cùng xem ở trong. Thực sự là làm cái clip này vào cái mảng là công nghệ đời sống á, cái thứ nhất là giới thiệu một cái ứng dụng nào đó hay ho đến cho các bạn mà nó phục vụ cuộc sống cho các bạn, đó là cái thứ nhất. Và cái thứ hai á, là Phương muốn nói rằng những các bạn mà làm youtuber hay là vlog về cái mảng mà thiên về công nghệ, hướng dẫn người ta một cái gì đó về công nghệ, hướng dẫn người ta về Facebook hay là hướng dẫn về YouTube hay là hướng dẫn về linh tinh nhưng mà nó về công nghệ trên điện thoại hoặc là trên máy tính á, thì các bạn hãy chịu khó. Cho dù bạn ở đâu nữa, bạn là người vùng nào đi nữa, cái tiếng bạn, cái giọng của bạn nó như thế nào không quan trọng, nhưng mà quan trọng nhất là các bạn phải nói đúng được cái từ đó, trọng âm của cái từ đó, đó mới là vấn đề các bạn nha. Thì cái sự mà chia sẻ của các bạn, giúp ích của các bạn khi mà các bạn làm những cái clip hướng dẫn đó, nó lan tỏa tới người nghe, người xem rất là mạnh. Và người nghe và người xem khi mà nghe các bạn nói những cái từ đó sai hoài thì bắt đầu nó in hình thành vô đầu của người xem người nghe luôn. Và từ đó những người xem người nghe đó lại phát âm sai theo các bạn luôn. Điển hình như cái câu chuyện hồi nãy Phương nói, một em youtuber ở Nghệ An nói cái từ gmail, và một em cũng ở phía ngoài luôn gọi điện thoại cho Phương để hỏi thắc mắc về cái Gmail là gì, thì em ta cũng nói cái tên ứng dụng ở trong điện thoại iPhone, cái ứng dụng mail, em nó cũng đọc là ứng dụng mai luôn. Đó là một cái hệ lụy khi mà cái sự chia sẻ mà các bạn nói không đúng của cái từ đó bằng tiếng Anh á, rất là căng ha. Thì hy vọng là Phương giới thiệu tới cái app Google Dịch này thì các bạn sẽ có được cơ hội vận dụng nó một cách thông minh và phục vụ đời sống cho các bạn một cách nó văn minh và nó nhanh gọn ha. Cũng giống như cái tiêu chí mà công nghệ về đời sống mà Phương đã đặt ra. Rồi, clip tới đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip tới ha. Còn bây giờ xin chào.